Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là trong trailer mới nhất của Tuyệt Thế The Moon, cả hai nhân vật Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi đã xuất hiện. Tin đồn hai nữ nhân này là tình địch của nhau có phải sự thật không? Thân phận thật sự cũng như mối quan hệ của bọn họ như thế nào? Trong video này, hãy cùng với chúng mình tìm hiểu nhé. Đầu tiên là Vương Đông Nhi, đây là cái tên mà Vương Đông xuất hiện dưới hình dạng nữ nhân. Tất nhiên cả hai cái tên này đều không phải là tên thật của cô nàng. Trong phần 1 của Đấu La Đại Lục, nhân vật chính Đường Tam mang họ Đường thì con gái của hắn và Tiểu Vũ sao lại mang họ Vương được đúng không các bạn? Bởi thế cho nên, khi để con gái mình là Đường Vũ Đồng xuống Đấu La Đại Lục, Đường Tam đã xóa bỏ phần ký ức trên thần giới của con gái, dẫn đến việc khi trở thành thiếu chủ Hạo Thiên Tông thì cô nàng đã đổi tên của mình sang họ Vương. Và với thân phận cực kỳ cường đại, thêm việc tiếp nhận hai đại hồn thú cấp thần là Thái Thản và Ngưu Thiên làm cha nuôi, thì Vương Đông Nhi có lẽ là người có chỗ dựa bá đạo nhất đại lục này rồi đúng không các bạn? Tuy nhiên, người tình tin đồn của Hoắc Vũ Hạo là ai mà cư dân mạng có thể đặt lên bàn cân để so sánh cùng con gái thần vương Đường Tam và Tiểu Vũ? Đừng chuyển kênh nhé, vì ngay bây giờ mình sẽ tiết lộ cho các bạn về thân phận thật sự của Vương Thu Nhi. Ngay khi tân sinh khóa mới nhập học, Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi đã chính thức chạm mặt, cả hai cũng đều kinh ngạc về diện mạo của đối phương giống mình y đúc. Vương Đông cũng xác nhận mình không hề có chị em song sinh. Hơn nữa cô cảm nhận được trên người Vương Thu Nhi không có thuộc tính quang minh cũng như không có cảm giác thân thiết huyết thống. Và lại lúc này khí tức của Vương Thu Nhi còn mạnh hơn nàng, vì thế cho nên ngoại trừ hình dáng bên ngoài giống nhau, dường như hai người không có điểm chung nào cả. Hơn nữa, thông qua điều tra, Hoắc Vũ Hạo phát hiện Vương Thu Nhi chỉ có duy nhất một võ hồn, đó là lực lượng chi tổ Hoàng Kim Long mà thôi. Trong truyền thuyết Long tộc, huyết mạch Hoàng Kim Long và Ngân Long hiếm nhất, cũng là thuần khiết nhất và cường đại nhất. Nhưng Mục Lão có võ hồn Quang Minh Thánh Long cũng chỉ là một nhánh của Ngân Long, nắm giữ sức mạnh quang minh mà thôi. Vậy thì nhất mạch Kim Ngân Long chính thống sẽ mạnh mẽ cỡ nào? So ra, võ hồn Băng Đế của Vũ Hạo cũng kém Hoàng Kim Long vài phần, vì Hoàng Kim Long cũng là một võ hồn cực hạn, nói chính xác là cực hạn sức mạnh. Vậy, Vương Thu Nhi rốt cuộc có thân phận gì? Các bạn có còn nhớ trước đây, Hoắc Vũ Hạo đã thực hiện tiếp dẫn thuộc tính với Tam Nhãn Kim Nghê, hồn thú sở hữu vận mệnh chi lực của tinh đấu Đại Xâm Lâm hay không? Quá trình ấy giúp cả hai trao đổi ký ức với đối phương. Từ đây, Hoắc Vũ Hạo chân chính trở thành nút thắt vận mệnh của Tam Nhãn Kim Nghê. Sau quá trình ấy, vì quá tò mò về cuộc sống muôn hình vạn trạng của con người, nên Thủy Thú đã sử dụng cơ hội duy nhất của mình để biến thành người. Và hình ảnh mà nó lựa chọn để hóa thân chính là nữ thần ánh sáng trong ký ức của Hoắc Vũ Hạo khi cùng Vương Đông dung hợp thi triển ra quang chi nghê thường. Nghe tới đây, các bạn đã biết vì sao hai cô nàng này lại giống nhau hay chưa? Sau khi hóa thân thành Vương Thu Nhi thì Thủy Thú sử dụng huyết mạch Hoàng Kim Long của mình để mô phỏng lại vũ hồn lực lượng chi tổ Hoàng Kim Long. Để mà so sánh thì bối cảnh thân phận của Thu Nhi cũng không thua kém gì Vương Đông nha các bạn, bởi vì thế lực sau lưng Đế Hoàng Thủy Thú chính là toàn bộ tinh đấu Đại Xâm Lâm. Không chỉ vậy, hồn thú mạnh nhất xếp hạng 1 trong thập đại hung thú là người bảo kê của cô nàng. Chưa hết, mặc dù Vương Thu Nhi không thể đạt đến thực lực giống như Đế Thiên, nhưng nhân vật bí ẩn được xem là chủ nhân chân chính của tinh đấu Đại Xâm Lâm, thân là Ngân Long Vương, cũng yêu thương chiều chuộng nữ nhân này hết mực. Nghe đến đây, có lẽ các bạn sẽ cho rằng cả Vương Đông Nhi và Vương Thu Nhi không hề có mối quan hệ gì đúng không? Thế nhưng sự thật ngay bây giờ mình hé lộ là điều mà các bạn không thể ngờ tới. Khi Đường Vũ Đồng xuống Đấu La Đại Lục, thần vương Đường Tam đã tách một nửa linh hồn của con gái, sau đó phong ấn vào cơ thể Tam Nhãn Kim Nghê và ban cho thần khí Hoàng Kim Long Thương. Sau khi đến học viện Sử Lai Khắc, Vương Thu Nhi phát hiện mình có khả năng tạo ra võ hồn dung hợp kỹ cùng Hoắc Vũ Hạo. Cô dựa vào thực lực của bản thân trở thành đội trưởng chiến đội Sử Lai Khắc, dẫn dắt các thành viên của học viện tiến thẳng vào chung kết đấu hồn đại tái kỳ tiếp theo. Trong quá trình tiếp xúc, Vương Thu Nhi nảy sinh tình cảm với Hoắc Vũ Hạo, cô nàng không ngại hái một đóa tương tư đoạn trường hồng cứu sống hắn. Tuy nhiên, tại Càn Khôn Vấn Tinh Cốc, cô cũng hiểu ra tình cảm của mình dành cho Vũ Hạo so với Vương Đông Nhi thật không đáng nhắc đến, thế nên cô quyết định từ bỏ tình cảm này và trở về tinh đấu Đại Xâm Lâm. Sau này, gặp lại Hoắc Vũ Hạo là ở Nhật Nguyệt Đế Quốc, vì cứu hắn mà Vương Thu Nhi lựa chọn hiến tế toàn bộ hồn hoàn, hồn cốt, huyết mạch Hoàng Kim Long, sức mạnh vận mệnh và linh hồn hòa thành một thể với Hoắc Vũ Hạo. Sau này, khi Vương Đông Nhi khôi phục thân phận trở thành Đường Vũ Đồng, cô nàng cũng khẳng định Vương Thu Nhi chính là hóa thân của mình. Như vậy, sau khi biết được những thông tin trên, các bạn cảm thấy yêu thích nhân vật nào hơn? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!